recommending palonoxetron, but more evidence was needed. The question was, since the guidelines call for combination antiemetics adding corticosteroids, would we see that same benefit if we use combination antiemetics in a large phase 3 trial? Như vậy thì những chứng cứ đã cho phép thiết lập cái hướng dẫn là sử dụng mới lại progesterone một cách là đơn độc một mình nó. Thế thì còn trong tình huống phối hợp với các cái thuốc chống đông khác như thế nào, chúng ta sẽ cần phải các cái dữ kiện khác nữa. So this trial, which was conducted in Asia, in Japan, was an extremely important trial in which patients were receiving either their first dose of cisplatin or their first dose of anthracycline cyclophosphamide, adriamycin or epirubicin in over 1,000 patients. All patients were randomized, double-blind studies. Everyone received the same dose of dexamethasone, and the randomization was either to Thảo or to Renisitron. Một nghiên cứu mới được công bố những năm gần đây với một số lượng bệnh nhân hơn 1.000 bệnh nhân thực hiện tại người châu Á là ở Nhật, bác sĩ Saito có thiết lập cái nghiên cứu những trường này bệnh nhân được hóa trị hoặc là với cisplatin hoặc là với phối hợp anthracycline và cyclophosphamide, được đánh giá là những cái phối hợp gây nôn mạnh, gây nôn nhiều thì bệnh nhân được phân ngẫu nhiên. Ở bên cạnh dexamethasone 16 mg thì được phối hợp hoặc là raviseprol, một cái thuốc cũ, hoặc là thuốc mới palonoxetron, cái liều 0.75. If we look at the results overall of all 1,100 patients, we can see that the biggest effect, again, overall effect, is no difference between 0.25 and 0.75. To prove the control of vomiting, we still have a problem with nausea, where 1/3 of the patients continue to have nausea in the delayed hypnosis period. Và chúng ta cũng cần phải can thiệp, các bạn để ý thấy rằng có đến 1/3 bệnh nhân vẫn phải được tiếp tục để mà theo dõi và được can thiệp thêm. And I believe this will show us the way to the future when we have more studies, larger studies that confirm these results. Và chúng ta sẽ đợi chờ các nghiên cứu tương lai xa hơn để trả lời vấn đề này. Now, I'd just like to add a little bit more information on guidelines before concluding. For an additional visit to see their doctor because of problems with nausea or vomiting. And please go to death, thank you. And if you see there are 50% more patients who did not have the guidelines followed, who had problems with nausea and vomiting that required an urgent care visit to see the doctor once again. Và vấn đề là thế nào? Các bạn thấy là có một tỷ lệ bệnh nhân bị chuyển không theo đúng các hướng dẫn mà xử trí chống nôn, bệnh nhân phải đến khám cấp cứu để xử trí các cái truyền toái do nôn ói gây ra. Now, in my practice, in my hospital, we treat 100 patients per day on average with chemotherapy. And if we follow guidelines, these results mean that we will have 700 fewer urgent care visits per year. Và các bạn thấy mặc dù chỉ là tỷ lệ 5%, nhưng nếu tính toán thực tế trên một bệnh phòng, một phòng khám bận rộn với điều trị hơn 100 bệnh nhân một ngày, thì khi mà không tuân thủ đúng hoàn toàn các guidelines thì bạn sẽ có lần phải khám thêm 700 người ngoài giờ dịch vụ gì đó khẩn cấp vì trong một năm vì vấn đề không tuân thủ. Once again, thank you very much for your excellent presentation and also your English. Thank you. Chúng ta thấy là tuyệt vời, hai báo cáo viên, và nhất là chúng ta thấy thực sự là chúng ta có được sáng hôm nay với một báo cáo viên cho chúng ta những cái kinh nghiệm, những dữ liệu nóng hổi. Chúng ta đi dự hội nghị quốc tế đâu thì cũng nóng hổi như thế này về lĩnh vực này thôi. Và báo cáo viên này rất là quốc tế. Tôi không có đi vào chi tiết tại chúng ta không thời gian, nhưng mà một cái báo cáo toàn diện. Bên cạnh đó thì là phải nói là chúng ta có một người dịch rất là tuyệt vời.
Tại vì người dịch này không phải là người dịch mà là bác sĩ cũng chuyên khoa như thế, cũng nắm vấn đề như thế. Tiến sĩ Vũ là trưởng khoa nội 1, tiến sĩ Vũ đồng thời là trưởng phòng chỉ đạo tuyến của bệnh viện ung bướu, cũng đồng thời là phó trưởng bộ môn ung bướu học của Đại học Y học Quốc Tập. Cũng xin nhắc là tôi là trưởng bộ môn. Thành ra chúng ta có một cái người dịch nắm bắt vấn đề để dịch tốt chúng ta. Tôi nghĩ là từ đầu tới giờ chúng ta đã hưởng rất nhiều điều thú vị. Sau đây thì xin là chúng ta chuyển qua phần thảo luận. Chúng ta bắt đầu kể, cho nên báo cáo tới bây giờ thì là đúng giờ. Presentation buổi sáng ngày hôm nay thì quý vị có những cái thắc mắc gì hay là có những cái ý kiến đóng góp gì, chúng ta sẽ gửi những câu hỏi lên và những vị giáo sư của chúng tôi sẽ có những câu trả lời thích đáng. Và we would like to invite one more time to be on stage Mr. Richard Crowler to be on stage for Q&A. Xin được mời trở lại sân khấu một lần nữa. Đó là bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Nguyên Hà cũng sẽ trở lại sân khấu cho phần trả câu hỏi và trả lời này. Quý đồng nghiệp có câu hỏi hoặc là chúng ta hỏi đáp trực tiếp, giao lưu trực tiếp tiếng Anh cũng được, tiếng Việt cũng được, hoặc là các bạn có thể viết giấy. Một số câu hỏi xin phép được nói tiếng Việt trước và sau đó thì có thể chuyển sang tiếng Anh cho giáo sư Crowler. Thứ nhất là kinh nghiệm kiểm soát buồn nôn bằng haloperidol và kiểm soát hội chứng ngoại thác do sử dụng haloperidol. About haloperidol. Yeah. Especially with the managing of intravenous symptoms. So the butyrophenones, which include haloperidol and droperidol, are dopamine antagonists, and they certainly have antiemetic effects, especially when given intravenously. But unfortunately, they also cause a blood pressure fall. And it's a strong orthostatic effect of 10 to 20 millimeters of mercury or more, which is even more difficult for outpatients, for ambulatory patients when they go home. So this is a risk that we do not need to take. I no longer use phenothiazines very often at all, or the butyrophenones. They have some effect. It is less than the serotonin antagonist, but they have more toxicity, including some serious toxicities with hypotension. So if I am going to use another drug as a prescription to take home, and I don't know if it's available in Vietnam, I use metoclopramide in small doses, and it too is a D2 receptor antagonist, but it does not have hypotension as a side effect. So these drugs are not first line or even second line drugs anymore. Về vấn đề haloperidol thì đây nó là một cái loại thuốc kháng dopamine, vẫn có thể có cộng lực với cái kháng thụ thể 5-HT3. Tuy nhiên thì nó gây ra nhiều cái tác dụng phụ không mong muốn xấu, như là đặc biệt là tình trạng hạ huyết áp. Cho nên nếu với kinh nghiệm mà ghi toa cho những bệnh nhân ngoại trú thì có lẽ không nên sử dụng cái haloperidol này. Các bạn có thể thay bằng cái metoclopramide với cái liều nhỏ và uống nhiều trong ngày. Câu hỏi thứ kế tiếp là kinh nghiệm kiểm soát buồn nôn do lo lắng quá mức xảy ra trước khi hóa trị. Câu hỏi này thì có lẽ là một phần nhờ bác sĩ Hà trả lời trước về chúng ta nói về cái anticipated nausea. So it's an excellent question about anticipatory or conditioned emesis. So the first thing is to prevent this problem. This is why the guidelines call for using the best antiemetics with the first course of chemotherapy and for every course afterwards. So if you can prevent acute emesis and prevent delayed emesis, you prevent the anticipatory or conditioned emesis. Now, if you do have anticipatory emesis, there are two potential treatments. The first is behavioral therapy, which is progressive deconditioning, which is somewhat difficult and not available in most of our hospitals, but nonetheless is possible. And there is a role for benzodiazepines here. It could be any benzodiazepine
It doesn't really matter which one. If my patient has delayed emesis, I begin several days earlier because they tell me they cannot sleep and cannot concentrate, and they don't know why. So the best method is prevent the anticipatory emesis, and next, either behavioral therapy or benzodiazepine. Là cái nôn idea. nôn liều trước phải nôn liều trước. Vâng, thì tác giả bác sĩ có trả lời rằng cái việc thứ nhất là đừng để bệnh nhân sợ lo lắng người ta sẽ nôn. Như vậy thì cái liệu trình của trước đó bạn phải xử trí chống nôn sớm và nôn muộn một cách thỏa đáng, đừng để bệnh nhân nôn kéo dài, ta sẽ rất sợ lần sau. Thứ hai, để chuẩn bị cho cái việc mà chu kỳ kế tiếp thì có những cái cách xử trí, có thể là sử dụng thuốc an thần trước những ngày đó để bớt cái sự lo lắng của bệnh nhân. Và thứ hai rất quan trọng thì họ bác sĩ nhấn mạnh đến cái việc chúng ta phải một cách gọi là giáo dục bệnh nhân, gọi là chúng ta xử trí bằng cái việc điều trị bằng hành vi làm thế nào cho bệnh nhân tự tin, phấn khởi, không có lo lắng căng thẳng. Bác sĩ Thảo thêm. Xin có một ý ngắn thôi. Thì cái nôn trước quá trị hay là nôn liệu trước đó, thì tức là anticipate nose and vomiting, tức là AVN, thì người ta cũng chú trọng cái vấn đề này nhiều. Thì chúng ta cũng có, thì theo ý kiến của tôi là trước khi mình bắt đầu cho bệnh nhân một cái liệu trình hóa trị đầu tiên, chúng ta nên chuẩn bị đầy đủ, nên bỏ thì giờ ra để mình tiếp xúc với bệnh nhân và mình chuẩn bị cái tâm lý cho bệnh nhân, hướng dẫn bệnh nhân. Mà khi tiếp cận được những cái hướng dẫn đầy đủ gọi là giáo dục sức khỏe đó, thì bệnh nhân sẽ đỡ lo lắng cho những chu kỳ cao. Ngoài cái việc mà chúng ta áp dụng cái công cụ và hướng dẫn thực hành lâm sàng của các guideline thì cho nó triệt để và đầy đủ, và không có cái vấn đề mà cái lý do mà chúng ta thấy cái phòng hóa trị ấy, thì chúng ta cũng thấy có liệu pháp âm nhạc dành nhạc lên và mọi cái những cái vấn đề để cho bệnh nhân cảm thấy thoải mái khi nhiều cái sử dụng cái hóa trị. If I can make one more comment also, of course, the patient education is a very important part. The papers, the original papers summarizing this evidence are all available as a free download. Unfortunately, they're still in English, and the guidelines are in about 10 languages on the MASC website, not yet in Vietnamese, but if anyone is interested in translating them into Vietnamese, we would be very receptive to this, and it could be on the website for everyone in Vietnam. Ông có ý kiến về vấn đề thông tin giáo dục bệnh nhân rất là quan trọng, và một trong những thí dụ đắc lực của chúng ta hiện nay là Internet. Đối với người nước ngoài thì họ có những website viết bằng tiếng Anh và thậm chí là 10 thứ tiếng phổ thông, nhưng mà hiện nay Việt Nam mình chưa có. Có lẽ Việt Pháp với Alosi chắc tương lai mở cái trang web và hỗ trợ cái công cụ này với sự giúp sức của những nhà chuyên khoa. Chúng ta xin đi tiếp một câu hỏi khác. Bạn Việt hỏi là việc sử dụng dexamethasone dài ngày từ 4 đến 5 ngày liều cao thì có vấn đề phải sử dụng kèm các cái anti-H1 tập chế bơm proton là thường quy ở các bệnh viện, có phải như vậy hay không? So, dexamethasone for antiemetics, really there is no recommendation to go beyond 4 days. And this is very important because long-term corticosteroids have many other effects. But in less than a week, there is no effect on the adrenal cortical pituitary axis, which is important, and there seem to be relatively minor other effects. The most important effect that we need to be aware of with dexamethasone is the increase in blood sugar for patients who may be diabetic. And so when we know that a patient has diabetes, the dexamethasone remains very, very important, but we have to get back to, as Dr. Ha was telling us, to the patient education as to what they need to do with their diabetic medicines. But we should not fail to give dexamethasone in diabetic patients. We just need to counsel them as to how to manage their diabetes over the next 3 or 4 days. Chúng ta biết khi sử dụng dexamethasone thì phải tuân thủ vì nó là có cái tác dụng phụ của corticoid đặc biệt dexamethasone, ví dụ như đừng nên dùng kéo dài quá 4 ngày, rồi những vấn đề kèm theo vấn đề huyết áp và đặc biệt là vấn đề tiểu đường thì nó liên quan đến bình thường. Another important point was made.
most of the studies have been done with dexamethasone because it is widely available, relatively inexpensive, and easy to use. But methylprednisolone works very well, even prednisone works very well, as long as we give the equivalent doses. So this is not a benefit that is exclusive to dexamethasone. It exists with the entire corticosteroid category of drugs. Ngoài dexamethasone thì các bạn có thể sử dụng các cái khác, ví dụ như là methylprednisolone chẳng hạn, mà điều đó cũng không phải là chúng ta phải loại trừ hoàn toàn dexa với những tác dụng phụ của nó. Chúng tôi trở lại một câu hỏi khác, đồng nghiệp hỏi là việc sử dụng kháng H1 dùng cái cimetidine có gây tăng thêm độc tính của hóa trị hay không? Yes, if you If you saw on Dr. Ha's slide, looking at the NCCN guidelines, they recommend some drugs for gastric acid. Sometimes they recommend the H1 blocking agents or an agent such as cimetidine. These may be helpful, but we actually have no evidence right now to know. But we understand that with dexamethasone there will be problems with sleeping and there will be problems with gastric acid. So knowing that, anticipating this with simple medicines for sleep for the next 2 or 3 days, or simple medicines. Về vấn đề sử dụng các cái thuốc băng bao tử hay là cimetidine thì có ý kiến là thế này. Các bạn thấy là trong khuyến cáo người ta cũng phải sử dụng, nhất là khi bạn dùng dexamethasone thì nó sẽ cộng thêm các cái triệu chứng của bao tử, cho nên ta vẫn có thể sử dụng và không ngại là tăng độc tính hết. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng rút góp một cái kinh nghiệm là trong các cái thuốc khi mình sử dụng hóa trị cho bệnh nhân, ngoài cái dexamethasone, sulfonylurea ảnh hưởng đến bao tử, thì có một số các cái thuốc, các cái chất hóa trị ung thư bản thân nó cũng gây ảnh hưởng trên bao tử, ví dụ như là paclitaxel vân vân, hoặc là docetaxel cái nhóm đó, thì chúng ta phải cân nhắc và cộng hưởng trên những bệnh nhân có tiền căn đặc biệt về vấn đề bao tử. Thì lúc bấy giờ chúng ta phải cân nhắc không phải luôn buộc hoàn toàn là do các cái vấn đề liên quan đến vấn đề hóa trị, mà nó có thể liên quan đến vấn đề các cái bệnh bao tử kèm theo. Thì trở lại câu hỏi tiếp tục. Bạn đồng nghiệp nêu vấn đề là tại sao mà lại không tuân thủ theo sách guideline? The problem issue, what is the reason that people cannot comply with the guideline? What a good question. I will give you what I believe is the problem. We all are fascinated by the new medicines taking advantage of knowledge of molecular biology for treatment of melanoma, breast cancer, colon cancer, lung cancer, and lymphoma. This is a great deal of information for all of us to learn. And so sometimes we spend more time learning about the treatment for breast cancer or colon cancer than we do about supportive care, as we would like in this age when there is so much information that we must continue to educate ourselves on. This, I believe, is part of the problem. That is why we want to make it as easy for the doctors to do the right thing. And that is why we tie the orders of guideline-recommended antiemetics to the chemotherapy order. So I think this is part of the problem. Not everyone has as much evidence and knowledge, but clearly the people in this room have a strong interest in this area, so we have to go back and educate our colleagues. Vấn đề là thế này, chúng ta đang ở trong một cái kỷ nguyên có rất nhiều những cái thông tin mới nóng hổi về lĩnh vực, ví dụ như là điều trị nhắm trúng đích sinh học phân tử. Các bạn có rất nhiều thông tin, các bạn thấy thích thú, các nhà bác sĩ nói về vấn đề các điều trị mới là ung thư vú, ung thư đại trực tràng, ung thư liệt tuyến, lymphoma vân vân, nhưng có lẽ ít ai quan tâm hoặc là luôn luôn để ý đến những cái vấn đề về điều trị nâng đỡ supportive care.